Kỳ Duyên, Quế Anh có gì để thi quốc tế? Kỳ Duyên, Thanh Thủy, Quế Anh và Khánh Linh có những thế mạnh cũng như điểm yếu cần cải thiện trước khi chinh chiến đấu trường sắc đẹp quốc tế. Đến hiện tại, Việt Nam đã tìm ra 4 ứng viên tham gia sân chơi sắc đẹp quốc tế lớn năm nay, gồm Kỳ Duyên, Miss Universe, Thanh Thủy, Miss International, Quế Anh, Miss Grand International và Bùi Khánh Linh, Miss Intercontinental. Miss World lần thứ 72 phải đến tháng 2 năm 2025 mới diễn ra. Do đó, Ý Nhi được tính là đại diện Việt Nam ở mùa giải năm sau. Miss Earth Việt Nam và Miss Supranational Việt Nam chưa công bố gương mặt đi thi. Có một số tin đồn rằng Việt Nam bỏ ghế trống tại Miss Earth năm nay, tuy nhiên đơn vị nắm bản quyền chưa lên tiếng chuyện này. Hạn chế của Kỳ Duyên. Nhan sắc của Kỳ Duyên đã vào độ chín muồi sau 10 năm gia nhập showbiz. Trên sân khấu, cô dễ gây chú ý với làn da trắng, tỷ lệ cơ thể cân đối, chiều cao 1,76m. Nhưng để tỏa sáng ở sân chơi đòi hỏi trình biểu diễn xuất sắc như Miss Universe, Kỳ Duyên cần siết cơ thêm, bước chân phải hừng hực và năng lượng. Đại diện Việt Nam được đánh giá có tư duy tốt nhưng cần nâng cao hơn, song song với việc tìm hiểu sâu các vấn đề xã hội như nhân quyền, môi trường, phụ nữ, trẻ em, chiến tranh. Khả năng giao tiếp tiếng Anh của Kỳ Duyên chưa tốt, cần tích cực trau dồi. Miss Universe 2024 có tỷ lệ cạnh tranh cao khi quy tụ đến 130 thí sinh, format thay đổi. Gọi top 30, top 12, top 5 và công bố người chiến thắng. Dàn ứng viên năm nay rất mạnh, đơn cử đại diện Peru, Canada, Thái Lan, Cộng hòa Dominica đang được các chuyên trang đánh giá toàn diện nhất. Trước mắt, khả năng Kỳ Duyên vào top 30 nếu thắng bình chọn tương đối khả quan. Bởi những năm trước, Khánh Vân, Kim Duyên lần lượt lọt top 21, top 16 nhờ lượt vote cao nhất. Thanh Thủy chưa nổi bật. Trong cuộc phỏng vấn với Tri Thức News, Thanh Thủy nói đang trau dồi tiếng Anh và khả năng ứng xử, tư duy hùng biện. Khả năng phản xạ nhanh và trả lời câu hỏi một cách tự tin rất quan trọng. Do đó, tôi vẫn cập nhật kiến thức xã hội, luyện nói mỗi ngày, cô chia sẻ. Mặc dù Miss International không đòi hỏi thí sinh phải trình diễn thật mãn nhãn hay bốc lửa, Thanh Thủy cũng nên hoàn thiện những bước catwalk cho uyển chuyển, phong thái tươi tắn, tự tin hơn. Bên cạnh đó, người đẹp hãy phát huy thế mạnh gương mặt ngọt ngào, vốn là vẻ đẹp Miss International tìm kiếm bằng những layout trang điểm, váy áo phù hợp. Kết quả Miss International trước nay luôn khó đoán. Các đại diện Việt Nam từng được kỳ vọng cao rồi trượt tóc trong tiếc nuối. Do vậy, đến với cuộc thi, Thanh Thủy cần vững tâm lý để không phải áp lực câu chuyện thành tích. Thanh Thủy sinh năm 2002, cao 1,75m với số đo 3 vòng 80, 63, 94 cm. Cô là Hoa hậu Việt Nam đầu tiên được cử đi thi Miss International. Các năm trước, người đẹp đăng quang Hoa hậu Việt Nam giành suất tham gia Miss World. Bất lợi của Quế Anh. Quế Anh gặp nhiều bất lợi khi tham gia Miss Grand International. Ngoài chuyện sở hữu ngoại hình chưa đủ nóng bỏng để phù hợp với yếu tố trình diễn, cô còn vướng ồn ào sau đăng quang. Điều này ít nhiều ảnh hưởng đến kết quả. Vì thông thường, Chủ tịch NAWAT sẽ cân nhắc hiệu ứng truyền thông để quyết định ứng viên có tiến sâu hay không. Một hạn chế khác của cô gái 23 tuổi là phong thái giao tiếp còn non, câu trả lời ứng xử vẫn ấp úng, thiếu chắc chắn. Có một số khán giả nhận xét khi nhìn tổng thể, Quế Anh chưa có những yếu tố để trở thành ứng viên mạnh. Bỏ qua những tranh cãi, Quế Anh chia sẻ nhiều khoảnh khắc tập luyện catwalk, thanh nhạc và trau dồi một số kỹ năng khác. Gương mặt của cô cũng thay đổi, khác nhiều so với lúc đăng quang trong nước. Hiện, Quế Anh cao 1,72m, tỷ lệ cơ thể cân đối. Tới lúc này, ngoài thế mạnh ca hát và vũ đạo, Quế Anh chưa cho thấy cô đáp ứng được tiêu chí về business, khả năng thương mại như ban tổ chức đưa ra. Tuy nhiên, mọi chuyện có thể thay đổi khi Quế Anh chính thức gia nhập cuộc đua tại Thái Lan và Campuchia vào cuối tháng 10. Điểm yếu của Khánh Linh. Sau 2 năm liên tiếp Việt Nam thắng lớn ở Miss Intercontinental với Hoa hậu Bảo Ngọc 2022 và Á hậu Hai Ngọc Hằng 2023, Bùi Khánh Linh được kỳ vọng nối tiếp chuỗi in top. Thành tích của người tiền nhiệm là động lực, song cũng khiến cô gái trẻ thấy áp lực. Thế mạnh của Khánh Linh là vóc dáng đẹp, chiều cao 1,77m, kinh nghiệm trình diễn dày dặn. Gương mặt của cô ăn đèn sân khấu, nhờ đó không bị lép vế khi đứng cạnh thí sinh khác. Điều cô còn thiếu là khả năng hùng biện sắc sảo, một câu ứng xử thông minh và thuyết phục. Trong cuộc thi cấp quốc gia, Khánh Linh cho thấy cô cần cải thiện nhiều hơn khoản trình bày quan điểm cá nhân. Trình tiếng Anh của Khánh Linh chỉ ở mức đủ giao tiếp, cách phát âm vẫn hạn chế. Miss Intercontinental sẽ diễn ra tại Sharm el-Sheikh, Ai Cập. Năm nay có 70 thí sinh đến từ nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ cạnh tranh vương miện.